Xung đột Nga-Ukraine thêm khắc nghiệt khi mùa đông lạnh giá len lỏi vào từng doanh trại. Giữa lúc ấy, Mỹ thông báo gửi đợt viện trợ thiết bị điện đầu tiên tới Ukraine. Đáng chú ý, Mỹ tuyên bố gây áp lực chưa từng có lên Nga. Trong khi đó, phương Tây tiếp tục ủng hộ Ukraine. Anh nói cởi mở về khả năng cung cấp vũ khí tầm xa cho Ukraine. G7, EU cam kết tăng cường hỗ trợ quân sự cho Ukraine. Đáng quan tâm, Belarus bất ngờ kiểm tra khả năng sẵn sàng chiến đấu của quân đội. Ở diễn biến khác, báo Nga cho biết lãnh đạo Trung Nga sẽ có cuộc hội đàm vào cuối tháng 12. Thủ tướng Nhật Bản khẳng định xây dựng ngân sách quốc phòng là trách nhiệm toàn dân. Mỹ, Kosovo hội đàm khi căng thẳng tiếp tục leo thang. Khoảng 1.500 người di cư băng sông Rio Grande vào El Paso, Texas chỉ trong một ngày. 5 công dân Trung Quốc bị thương trong vụ tấn công khách sạn ở Kabul, IS tuyên bố nhận trách nhiệm. Sân bay tại London đông nghẹt hành khách khi tuyết rơi dày đặc. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu chương trình ngày hôm nay sẽ là những diễn biến nổi bật về cuộc khủng hoảng ở Ukraine. Thưa quý vị, tờ Guardian hôm 13 tháng 12 dẫn lời các quan chức Mỹ cho biết nước này đã vận chuyển đợt đầu tiên của gói viện trợ thiết bị điện tới Ukraine. Washington đang nỗ lực hỗ trợ Kiev khi các cơ sở năng lượng của Ukraine liên tục hứng chịu các đợt tấn công từ Nga. Một trong các quan chức Mỹ thông báo chuyến hàng đợt đầu tiên là thiết bị điện trị giá khoảng 13 triệu đô la đã xuất phát từ một căn cứ quân sự Mỹ. Theo một nguồn thạo tin, có 2 máy bay chở thiết bị nữa sẽ rời Mỹ trong tuần này. Được biết, đây là một phần của khoản viện trợ trị giá 53 triệu đô la được công bố vào tháng trước, sau khi Ukraine đề nghị được cung cấp máy bay biến thể và máy bay phát điện, cũng như hệ thống phòng không. Cũng trong ngày 12 tháng 12, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã nói rằng Mỹ không hề có kế hoạch gửi quân đội đến Ukraine. Cụ thể, khi được phóng viên hỏi liệu chính quyền của ông có kế hoạch gửi quân đến Ukraine hay không, ông Biden đã trả lời, chúng tôi không hề gửi quân đến Ukraine, chúng tôi chỉ đang gửi vật chất đến mà thôi. Cụ thể là hàng triệu đô la mà Mỹ đã viện trợ cho Ukraine. Vào tháng 11, chính quyền ông Biden đã kêu gọi Quốc hội cấp thêm kinh phí để tiếp tục hỗ trợ cho Ukraine. Giám đốc Văn phòng Quản lý và Ngân sách bà Salanda Young đã gửi thư cho Chủ tịch Hạ viện bà Nancy Pelosi trình bày chi tiết về khoản viện trợ trị giá 37,7 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine. Theo thông tin được chia sẻ với CNN, yêu cầu viện trợ Ukraine được ban hành khắp 4 cơ quan chính phủ Mỹ. Bà Young đã nói với bà Pelosi rằng yêu cầu này sẽ đảm bảo Ukraine có được nguồn tài trợ, vũ khí và sự hỗ trợ cần thiết để tự vệ, đồng thời cũng giải quyết tình trạng thiếu lương thực và năng lượng toàn cầu đang trở nên vô cùng nghiêm trọng do cuộc xung đột hiện nay. Nga đã phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào tháng 2 năm nay. Kể từ đầu tháng 10, Moscow đã tiến hành tấn công chính xác vào cơ sở hạ tầng của Ukraine. Hồi đầu tháng 12, ông Zelensky cho biết đất nước ông không thể phục hồi 100% cơ sở hạ tầng năng lượng, do đó diễn ra việc cắt điện theo lịch trình ở hầu hết các thành phố và quận của Ukraine. Không chỉ viện trợ cho Ukraine, Mỹ thời gian qua còn áp đặt nhiều lệnh trừng phạt lên Nga. Đáng chú ý, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho biết chính quyền Tổng thống Joe Biden tin rằng áp lực của Mỹ đối với Nga là chưa từng có trong lịch sử. Tuyên bố được hãng TASS hôm 13 tháng 12 đăng tải. Hãng tin TASS dẫn lời ông Sullivan cho hay, nếu nhìn vào toàn bộ áp lực mà chúng tôi đã áp đặt lên Nga, từ các biện pháp trừng phạt tài chính đến kiểm soát xuất khẩu, hay sự hỗ trợ mạnh mẽ và bền vững của Mỹ dành cho Ukraine, các biện pháp của chúng tôi nhằm đối phó Nga trong mọi mặt, và đặc biệt liên quan đến xung đột ở Ukraine là chưa từng có trong lịch sử gần đây. Kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine hồi tháng 2 năm nay, Mỹ và các nước phương Tây đã đưa ra hàng loạt biện pháp trừng phạt cứng rắn chưa từng có đối với Moscow. Gần đây nhất, hôm 7 tháng 12, Ủy ban châu Âu EC đã đề xuất gói trừng phạt thứ 9 nhằm vào Nga. Trong đó có nội dung đưa thêm gần 200 cá nhân và thực thể vào danh sách trừng phạt liên quan đến cuộc giao tranh ở Đông Âu. Không chỉ Mỹ, nhiều nước phương Tây khác vẫn tiếp tục ủng hộ Ukraine trong xung đột với Nga. Tuy nhiên, theo Sky News hôm 12 tháng 12, phương Tây đến nay vẫn phản đối các yêu cầu của Kiev về các hệ thống tên lửa có thể tấn công vào lãnh thổ Nga, mục tiêu nhằm tránh leo thang hơn nữa trước những cảnh báo từ Moscow.
Do vậy, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace vừa qua đã tuyên bố ông sẽ cởi mở về việc cung cấp cho Ukraine các hệ thống vũ khí tầm xa nếu Nga tiếp tục nhắm vào mục tiêu các khu vực dân sự. Theo Sky News, tại Quốc hội Anh, cựu Thủ tướng Boris Johnson đã hỏi Bộ trưởng Wallace về khả năng cung cấp các hệ thống tên lửa tầm xa cho Kiev để phá hủy hoặc tấn công các địa điểm phóng máy bay không người lái UAV của Nga. Bộ trưởng Quốc phòng Anh trả lời trước Quốc hội rằng, tôi liên tục xem xét các hệ thống vũ khí mà Anh có thể cung cấp. Chúng ta cũng có các hệ thống vũ khí tầm xa hơn, và nếu Nga tiếp tục tấn công vào các khu vực dân sự, phá vỡ các công ước Geneva, thì tôi sẽ cởi mở để xem chúng tôi sẽ làm gì tiếp theo. Theo Sky News, Bộ trưởng Anh đang đề cập đến các nguyên tắc nhân đạo cơ bản trong chiến tranh. Kiev đã nhiều lần cáo buộc Nga sử dụng UAV kamikaze để tấn công cơ sở hạ tầng năng lượng và các mục tiêu khác ở Ukraine. Tuy nhiên, RT dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Iran, Chuẩn tướng Mohammad Reza Atiani trong cuộc họp báo ngày 12 tháng 12 nói, Ukraine đưa ra nhiều cáo buộc nhưng họ không đưa ra được bằng chứng cho thấy các UAV của Iran đang được quân đội Nga sử dụng trong cuộc xung đột. Theo tướng Atiani, những tuyên bố về việc các lực lượng Nga được cho là sử dụng UAV do Iran sản xuất trong chiến dịch của họ ở Ukraine là dựa trên những tuyên bố và tin đồn vô căn cứ. Ông Atiani thừa nhận rằng Moscow và Tehran đã có mối quan hệ hợp tác quân sự sâu rộng nhưng không bao gồm việc sử dụng UAV Iran ở Ukraine. Đài NHK hôm 13 tháng 12 báo cáo Ukraine một lần nữa kêu gọi các đồng minh phương Tây hỗ trợ nhằm chống lại Nga trong xung đột. Tổng thống Volodymyr Zelensky kêu gọi các nước thành viên G7 viện trợ xe tăng hiện đại và tên lửa tầm xa cho Kiev. Đáp lại, nhóm G7 đưa ra cam kết tăng cường khả năng phòng thủ của Ukraine. Trong khi đó, Liên minh châu Âu EU cũng có động thái mới trong nỗ lực hỗ trợ Kiev. Trong bài phát biểu trực tuyến với các nhà lãnh đạo G7 hôm 12 tháng 12, Tổng thống Zelensky còn đề cập đến các vấn đề năng lượng sau những cuộc tấn công của Nga. Ông cho biết nước này cần 2 tỷ mét khối khí tự nhiên để vượt qua mùa đông. Về phía G7, theo tuyên bố chung sau hội nghị trực tuyến hôm 12 tháng 12, các quốc gia này khẳng định rằng Nga sẽ là bên phải trả tiền cho việc tái thiết Ukraine. Tuyên bố của G7 có ghi Nga là quốc gia phải trả tiền cho việc khôi phục cơ sở hạ tầng quan trọng bị hư hại và bị tàn phá trong cuộc xung đột tàn khốc hiện nay ở Ukraine. Chúng tôi sẽ buộc Moscow chịu trách nhiệm cho việc này theo luật pháp quốc tế. Dựa trên các cam kết của mình, các nước G7 sẽ tiếp tục huy động sự hỗ trợ quốc tế để giúp giải quyết các nhu cầu tài chính ngắn hạn cấp bách cho Ukraine. Để đạt được mục tiêu này, các bộ trưởng tài chính G7 sẽ sớm triệu tập để thảo luận về các biện pháp chung nhằm hỗ trợ ngân sách cho Ukraine vào năm 2023. Quỹ tiền tệ quốc tế IMF sẽ đóng vai trò trung tâm trong việc hỗ trợ. Theo Ukreform, các nhà lãnh đạo G7 đã tái khẳng định sự ủng hộ vững chắc và tình đoàn kết với Ukraine trước cuộc xung đột hiện nay, đồng thời cho biết nhóm này lên án các cuộc tấn công nhắm vào cơ sở hạ tầng quan trọng, đặc biệt là các cơ sở năng lượng và nước trên khắp thành phố Ukraine. Ở diễn biến khác, các bộ trưởng ngoại giao của Liên minh châu Âu hôm 12 tháng 12 đã đồng ý bổ sung thêm 2 tỷ euro vào quỹ hỗ trợ vũ trang cho Ukraine. Quyết định được đưa ra tại cuộc họp của các ngoại trưởng EU tại Bruxelles. Theo NHK, các ngoại trưởng cũng nhất trí về các lệnh trừng phạt bổ sung đối với Iran vì đã cung cấp UAV cho Nga và cuộc đàn áp đối với làn sóng biểu tình. Khoảng 30 tổ chức và cá nhân sẽ bị đóng băng tài sản và cấm đi lại tới EU. Liên quan đến diễn biến ở chiến trường Đông Âu, đài Sky News hôm 13 tháng 12 dẫn lời một quan chức hàng đầu của Nga đã tuyên bố rằng nước này đã nắm quyền kiểm soát hơn 50% diện tích khu vực Donetsk, miền đông Ukraine. Donetsk là một trong 4 khu vực ở Ukraine mà Moscow đã tuyên bố sáp nhập sau cuộc trưng cầu dân Ý diễn ra hồi tháng 9. Ông Denis Pushilin, người đứng đầu Cộng hòa Donetsk tự xưng DPR, cho biết hơn 50% lãnh thổ đã được giải phóng. Hiện tuyên bố trên chưa được xác minh độc lập. Do giao tranh ác liệt đã diễn ra trong khu vực miền Đông những tuần gần đây, các khu vực thuộc sở hữu của Nga và Ukraine vẫn chưa rõ ràng. Tờ Guardian hôm 12 tháng 12 đưa tin, Bộ Quốc phòng Anh nhận định Nga có thể vẫn đang nhắm đến việc mở rộng quyền kiểm soát đối với tất cả các khu vực Donetsk, Luhansk, Zaporizhia và Kherson. Với các nhà hoạch định quân sự Nga có thể vẫn đang nhắm đến việc ưu tiên tiến sâu hơn vào Donetsk. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Anh cho biết chiến lược của Nga hiện khó có thể đạt được các mục tiêu của mình. Cũng liên quan đến khu vực Donetsk, quân đội Ukraine ngày 12 tháng 12 tuyên bố đã đẩy lùi binh sĩ Nga tấn công vào 4 khu vực thuộc tỉnh Donetsk và 8 khu vực khác thuộc tỉnh Luhansk. Tuy nhiên, phe ly khai thân Nga lại báo cáo tình hình trái ngược.
Tổng tham mưu trưởng quân đội Ukraine cho biết họ đã đẩy lùi 12 đòn tấn công của quân Nga ở Donetsk và Luhansk trong ngày 12 tháng 12, theo Reuters. Quân đội Ukraine nói thêm, pháo binh Nga đã khai hỏa, tàn phá gần 20 phòng tuyến xung quanh thành phố Bakhmut thuộc tỉnh Donetsk. Nỗ lực này của Nga cho thấy họ đang muốn kiểm soát Bakhmut bằng mọi giá. Tuy nhiên, Kiev khẳng định đang chống cự quyết liệt. Ngoài ra, dịch vụ khẩn cấp Ukraine báo cáo, trong lúc gỡ mìn ở thành phố Kramatorsk thuộc tỉnh Donetsk ngày 12 tháng 12, 3 chuyên gia chất nổ đã thiệt mạng và 2 người khác bị thương nặng. Về phía Nga, hãng TASS dẫn lời phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov ngày 12 tháng 12 cho biết, quân đội của Moscow đã oanh kích hơn 230 căn cứ của quân đội Ukraine trong vòng 24 giờ. Phát ngôn viên nói thêm, lực lượng Nga cũng khiến đối phương chịu tổn thất nặng nề ở 2 thành phố Kupian, tỉnh Kharkiv và Liman, tỉnh Donetsk. 70 chiến binh Ukraine bị tiêu diệt sau đòn công kích vào 2 khu vực này. Ông Konashenkov cho biết quân đội Nga tiếp tục tiến lên mạnh mẽ ở Donetsk và đập tan mọi nỗ lực phản công của Ukraine. Hiện các báo cáo của Nga và Ukraine về tình hình giao tranh chưa thể kiểm chứng. Xung đột Nga-Ukraine đã có nhiều chuyển biến bất ngờ. Đáng chú ý, thời gian qua đã có nhiều nhận định cho rằng Belarus có thể sẵn sàng can thiệp quân sự vào xung đột ở Ukraine. Trong bối cảnh này, Bộ Quốc phòng Belarus hôm 13 tháng 12 thông báo đã tiến hành cuộc kiểm tra bất ngờ về khả năng sẵn sàng chiến đấu của quân đội. Reuters dẫn lời Bộ Quốc phòng Belarus cho hay các lực lượng sẽ phải di chuyển đến các khu vực được chỉ định càng sớm càng tốt, mang theo vũ khí, tiến hành các biện pháp bảo vệ và phòng thủ, đồng thời diễn tập băng qua sông Neman và Berezina. Bộ này nói thêm việc di chuyển dọc theo một số tuyến đường đã bị hạn chế đối với người dân. Như truyền thông đưa tin những ngày qua, Belarus đã nhiều lần đưa ra các tuyên bố cho thấy nước này có thể sẵn sàng can thiệp quân sự vào xung đột ở Ukraine. Tuy nhiên, các nhà phân tích tin rằng Tổng thống Alexander Lukashenko sẽ không tiến hành một biện pháp như vậy. Một đánh giá của Viện Nghiên cứu Chiến tranh cuối tuần qua cho biết, mục đích của những nỗ lực này là khiến lực lượng Ukraine ở biên giới Belarus bận rộn hơn, gây khó khăn cho Kiev để tăng cường hoạt động ở những nơi khác trên chiến trường. Khả năng để Belarus tấn công Ukraine trong tương lai gần là rất khó xảy ra, bất kể diễn biến của các chiến dịch thông tin, đài Sky News trích dẫn đánh giá của Viện Nghiên cứu Chiến tranh. Ở diễn biến khác, Tổng thống Nga Vladimir Putin và nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình sẽ có cuộc hội đàm vào cuối tháng 12, mục tiêu nhằm thảo luận các sự kiện của năm 2022, theo Nhật báo Kinh doanh của Nga Vedomosti hôm 13 tháng 12 đưa tin. Ông Dmitry Peskov, phát ngôn viên của Điện Kremlin, nói với tờ báo rằng thời điểm và chương trình nghị sự của cuộc họp đã được tiết lộ, nhưng một thông báo cụ thể sẽ sớm được đưa ra. Tờ báo còn trích dẫn một nguồn thạo tin giấu tên nói rằng cuộc gặp trực tiếp giữa hai nhà lãnh đạo sẽ khó xảy ra. Các chi tiết đang được thảo luận thêm, nguồn tin nói với tờ Vedomosti. Trước đó, vào tháng 9, Chủ tịch Trung Quốc và Tổng thống Nga đã gặp nhau tại Uzbekistan bên lề hội nghị thượng đỉnh của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải SCO. Vào tháng 2 năm nay, trước khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự tại Ukraine, Tổng thống Putin đã có chuyến thăm Bắc Kinh. Lãnh đạo hai nước khẳng định mối quan hệ hữu nghị không giới hạn. Theo giới phân tích, Trung Quốc là một trong những đối tác quan trọng nhất với Nga khi phương Tây ngày càng siết chặt lệnh trừng phạt đối với Moscow. Kim ngạch song phương đã tăng khoảng 1/3 kể từ tháng 1 đến tháng 8 năm nay, theo Reuters. Thưa quý vị, Nhật Bản vừa thông qua kế hoạch tài khóa năm 2023 với dự kiến tăng đáng kể ngân sách quốc phòng. Trong cuộc họp mới đây, Thủ tướng Nhật Bản khẳng định việc xây dựng ngân sách quốc phòng là trách nhiệm của người dân đối với đất nước. Hãng tin Kyodo News cho hay trong bài phát biểu hôm 13 tháng 12, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida nhấn mạnh cần đảm bảo các nguồn tài trợ ổn định khi chi tiêu quốc phòng dự kiến gia tăng. Thế hệ hiện tại cần có trách nhiệm đối với những thay đổi chính sách mang tính lịch sử, ông nói. Được biết, khi lập ngân sách nhà nước cho năm tài chính tiếp theo, Liên minh cầm quyền của Đảng Dân Chủ Tự Do và Đảng Komeito đã nghiên cứu các phương án để đảm bảo nguồn tài chính tăng ngân sách quốc phòng. Theo đó, chính phủ cần đảm bảo thêm 4.000 tỷ yên mỗi năm để mở rộng ngân sách. 1/4 số tiền sẽ được tài trợ thông qua việc tăng thuế, trong khi phần còn lại sẽ được hỗ trợ thông qua cải cách chi tiêu và thặng dư ngân sách. Khi phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng Kishida nhấn mạnh, điều quan trọng là mỗi người dân cần nhận thức được sự cần thiết phải bảo vệ cuộc sống của mình và bảo vệ đất nước. Chúng ta phải xem xét mục đích tài trợ là gì và những người sống trong thời đại này cần chịu trách nhiệm gánh vác. Được biết, lời kêu gọi của Thủ tướng Kishida được đưa ra khi kế hoạch tăng thuế của ông vấp phải sự phản đối từ một số nhà lập pháp của Đảng cầm quyền và các thành viên nội các.
Theo hãng tin Kyodo News, việc sử dụng trái phiếu xây dựng cũng được tính đến để phát triển các cơ sở của lực lượng phòng vệ. Tuy nhiên, đây sẽ là thay đổi lớn so với quan điểm thông thường bởi trái phiếu xây dựng chủ yếu được sử dụng cho các công trình công cộng như xây dựng cầu đường ở Nhật Bản. Chính phủ cho rằng những trái phiếu như vậy không phù hợp với các cơ sở hạ tầng nhanh chóng xuống cấp hoặc dễ bị nước ngoài tấn công. Bên cạnh đó, việc sử dụng trái phiếu xây dựng cũng đánh dấu sự khác biệt so với quan điểm trước đây, khi từ năm 1966, cựu Bộ trưởng Tài chính Takeo Fukuda từng cho rằng cần có ranh giới rõ ràng giữa chi tiêu quốc phòng và chi tiêu cho các công trình công cộng. Ngày 13 tháng 12, Hội nghị Thượng đỉnh Mỹ-Châu Phi bắt đầu khai mạc tại thủ đô Washington, Mỹ. Đây là hội nghị thứ hai được tổ chức kể từ lần đầu khởi xướng vào năm 2014. Hãng Sputnik cho biết, Tổng thống Mỹ Joe Biden có thể thông báo về chuyến công du đến nhiều nước châu Phi trong sự kiện này. Chuyến đi có thể diễn ra vào năm tới. Theo Sputnik, chuyến đi tới châu Phi cũng được Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan đề cập đến trước đó. Hội nghị Thượng đỉnh Mỹ-Châu Phi diễn ra từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 12 tại Washington. Sự kiện sẽ tập trung vào việc củng cố mối quan hệ giữa Mỹ và các nước châu Phi nhằm thúc đẩy các ưu tiên chung như sức khỏe cộng đồng và tiếp cận năng lượng. Gần 50 nguyên thủ quốc gia châu Phi dự kiến sẽ tham gia hội nghị thượng đỉnh, trong đó có các nhà lãnh đạo của Liên minh châu Phi. Hôm 12 tháng 12, tại cuộc họp báo thường kỳ tại Nhà Trắng, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ, ông Jake Sullivan cho biết Washington sẽ đưa ra lời cam kết viện trợ 55 tỷ đô la cho châu Phi trong 3 năm tới. Cụ thể, ông Sullivan nói rằng Mỹ đang tập trung thể hiện sự hỗ trợ của mình trên bàn đàm phán với các nước châu Phi, đồng thời nói thêm rằng Mỹ mang theo thiện chí đầu tư vào lục địa này hơn bất kỳ quốc gia nào khác. Ông Sullivan cũng cho biết thêm rằng ông Biden sẽ tổ chức tiệc tối vào thứ Tư, ngày 14 tháng 12 với khoảng 50 nhà lãnh đạo châu Phi và tuyên bố Mỹ ủng hộ Liên minh châu Phi gia nhập 20 nhóm nền kinh tế lớn G20. Ông cũng đề cập rằng ông Biden sẽ chỉ định một đại diện đặc biệt để thực hiện các ý tưởng được thảo luận tại hội nghị thượng đỉnh và Bộ Ngoại giao Mỹ có kế hoạch bổ nhiệm đại sứ Johnny Carson cho vai trò này. Ở diễn biến khác liên quan, Washington Post dẫn lời các quan chức cấp cao của chính quyền Mỹ cho biết Nhà Trắng và lãnh đạo các nước châu Phi đã bất đồng về cách thức chấm dứt cuộc xung đột ở Ukraine. Một quan chức giấu tên nói rằng các nhà lãnh đạo châu Phi đã nói rõ với Washington rằng họ đơn thuần chỉ muốn chấm dứt khủng hoảng ở Đông Âu, đồng thời bày tỏ phản đối việc phương Tây áp trừng phạt lên Nga với hy vọng đạt được giải pháp. Nguồn tin của Washington Post lưu ý châu Phi muốn thúc đẩy giải pháp ngoại giao cho xung đột ở Ukraine. Nhìn chung Mỹ cũng vậy, nhưng mọi vấn đề liên quan đến Ukraine đều phải do nước này chọn lựa. Mỹ và các nước thuộc lục địa đen đã bất đồng quan điểm. Châu Phi tỏ ra khó chịu với các biện pháp trừng phạt và chỉ trích Nga. Họ cho rằng điều này khiến nỗ lực đạt được một giải pháp ngoại giao cho xung đột ở Ukraine trở nên khó khăn hơn. Thưa quý vị, tình hình tại khu vực Bắc Kosovo chưa thể hạ nhiệt khi chính quyền cho biết sẽ có biện pháp cứng rắn hơn đối với người dân Serbia. Mới đây, đặc phái viên Mỹ vừa có cuộc gặp với các nhà lãnh đạo Kosovo trong bối cảnh căng thẳng tiếp tục leo thang. Hãng tin Reuters cho hay đặc phái viên Mỹ tại khu vực Tây Balkan vừa gặp mặt Thủ tướng và Tổng thống Kosovo hôm 12 tháng 12 khi hành động phản đối chính phủ của người Serbia ở miền Bắc Kosovo đã kéo dài đến ngày thứ Ba. Trước đó, Mỹ và Liên minh châu Âu đều lên tiếng gọi hai bên xoa dịu tình hình căng thẳng và quay trở lại bàn đàm phán. Theo hãng tin Reuters, từ vụ bắt giữ một cựu sĩ quan cảnh sát Serbia, người từ chức vào tháng trước vì quy định mới về biển số xe, một cuộc đọ súng đã xảy ra và cảnh sát Kosovo phải lập các rào chắn sau đó. Được biết, mặc dù từng tham gia vào một cuộc đối thoại do EU chủ trì nhằm bình thường hóa quan hệ hai nước, Serbia vẫn không công nhận nền độc lập của Kosovo, khu vực thuộc lãnh thổ Serbia trước năm 2008. Hãng tin Reuters cho hay những người ủng hộ Tổng thống đương nhiệm Brazil Jair Bolsonaro hôm 12 tháng 12 đã cố gắng xông vào trụ sở cảnh sát liên bang ở thủ đô Brasilia để phản đối việc bắt giữ João Acacio Serre Savante, một thủ lĩnh của phong trào biểu tình. Trong tuyên bố của Tòa án tối cao Brazil, nhân vật này bị bắt giữ tạm thời trong 10 ngày với cáo buộc đe dọa, đàn áp và bãi bỏ quyền lực nhà nước pháp quyền. Tuyên bố cũng cho biết Savante đã sử dụng tư cách thủ lĩnh để lôi kéo người khác phạm tội, đồng thời đe dọa Tổng thống đắc cử Lula da Silva và các thẩm phán tòa án tối cao. Được biết, sau nhiều tháng đưa ra những gợi ý vô căn cứ rằng hệ thống bỏ phiếu điện tử có khả năng gian lận, ông Bolsonaro vẫn chưa thừa nhận thất bại trước đối thủ cánh tả Lula da Silva. Nhiều người ủng hộ Tổng thống Bolsonaro cũng từ chối chấp nhận thất bại của ông. Họ cắm trại bên ngoài các căn cứ quân sự trên khắp đất nước và kêu gọi lực lượng vũ trang lật ngược kết quả.
Theo hãng tin Reuters, hành vi kích động của những người biểu tình đang khơi lại ký ức về một cuộc tấn công trên đồi Capitol tại Mỹ, được gây ra bởi những người ủng hộ cựu Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump, thần tượng chính trị của ông Bolsonaro. Tình hình hiện tại càng làm dấy lên lo ngại về vấn đề an ninh khi ông Lula sẽ nhậm chức trong một buổi lễ công khai được tổ chức vào ngày 1 tháng 1 năm 2023 tại thủ đô Brasilia. Chuyển sang một số tin tức xã hội đáng quan tâm. Khoảng 1.500 người đã vượt qua sông Rio Grande trong đêm ngày 11 tháng 12 từ Mexico đến El Paso, thuộc bang Texas của Mỹ. Theo Reuters, số người di cư đến khu vực đang gia tăng. Cơ quan Hải quan và Bảo vệ Biên giới Mỹ vào ngày 11 tháng 12 đã gặp khoảng 2.400 người di cư đang cố gắng vào khu vực El Paso. Hiện cơ quan này vẫn chưa công bố số liệu thống kê cho tháng 11, nhưng tháng 9 và tháng 10 đã chứng kiến sự gia tăng mạnh mẽ lượng người di cư ở El Paso. Theo Reuters, dù giới chức Mỹ hiện chưa thể xác định lý do chính xác dẫn đến sự gia tăng, nhưng Washington đang chuẩn bị cho khả năng gia tăng hơn nữa số người di cư qua biên giới từ ngày 21 tháng 12. Đây là ngày hết hiệu lực tiêu đề 42. Lệnh này được đưa ra nhằm ngăn chặn sự lây lan của đại dịch COVID-19 và cho phép các nhà chức trách nhanh chóng đưa người di cư bắt tại biên giới trở về Mexico hoặc các nước khác, nhưng họ không thể xin tị nạn tại Mỹ. Liên quan đến vụ tấn công khách sạn ở thủ đô Kabul của Afghanistan, đài NHK hôm 13 tháng 12 cho biết nhóm chiến binh nhà nước Hồi giáo IS đã nhận trách nhiệm về vụ việc. Đáng chú ý, theo Bộ Ngoại giao Trung Quốc, 5 công dân nước này đã bị thương sau vụ tấn công. Một nhóm người có vũ trang đã xông vào khách sạn ở trung tâm thủ đô Kabul hôm 12 tháng 12. Đây là nơi thường phục vụ khách Trung Quốc và công dân nước ngoài khác. Sau vụ đọ súng với nhóm này, lực lượng an ninh đã kiểm soát được khách sạn. Theo một quan chức Taliban, 3 kẻ tấn công đã bị lực lượng an ninh tiêu diệt. 2 người nước ngoài bị thương nhẹ khi cố trốn thoát bằng cách nhảy từ cửa sổ khách sạn. Sau đó, nhóm IS đã đưa ra một tuyên bố nói rằng các thành viên của nhóm đã xông vào khách sạn và thực hiện vụ tấn công. Đáng chú ý, Reuters ngày 13 tháng 12 dẫn lời người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân cho biết 5 công dân nước này đã bị thương trong vụ tấn công trên. Phát biểu trong cuộc họp báo, ông Vương thông báo đại diện Trung Quốc đã có cuộc thảo luận với chính quyền Taliban ở Afghanistan. Đại sứ quán Trung Quốc tại Afghanistan đã đưa ra những tuyên bố cứng rắn với chính phủ lâm thời Afghanistan, yêu cầu phía Afghanistan nỗ lực hết sức để giải cứu những người bị thương, mở một cuộc điều tra toàn diện, đưa những kẻ tấn công ra trước công lý và thực hiện các biện pháp tiếp theo để bảo vệ sự an toàn của công dân Trung Quốc ở Afghanistan, người phát ngôn Bộ Ngoại giao nói. Theo người phát ngôn, trước tình hình an ninh ở Afghanistan, Bộ Ngoại giao một lần nữa khuyến nghị các công dân và tổ chức Trung Quốc rời khỏi quốc gia này càng sớm càng tốt. Theo NHK, một số cơ sở liên quan đến nước ngoài tại Kabul đã trở thành mục tiêu tấn công của các phần tử cực đoan. Hồi tháng 9, một vụ nổ bên ngoài Đại sứ quán Nga đã khiến 6 người thiệt mạng, trong đó có 2 nhân viên đại sứ quán. Một cuộc tấn công khác vào Đại sứ quán Pakistan hồi đầu tháng này đã khiến một lính gác bị thương. Thưa quý vị, phiên tòa xét xử ông trùm truyền thông Hồng Kông Jimmy Lai bắt đầu diễn ra từ cuối tuần trước. Tuy nhiên, theo thông tin mới nhất từ hãng tin Reuters, phiên tòa sẽ được hoãn lại để thống nhất một số quy định trong vấn đề tố tụng. Theo hãng tin Reuters thông báo hôm 13 tháng 12 của Tòa án Hồng Kông cho biết, phiên tòa xét xử ông trùm truyền thông Jimmy Lai sẽ được hoãn đến cuối tháng 9 năm sau. Lý do vì Hồng Kông cần chờ các cơ quan lập pháp hàng đầu Trung Quốc phán quyết liệu các luật sư nước ngoài có được phép làm việc trong các vụ án an ninh quốc gia hay không. Được biết, ông Jimmy Lai, 75 tuổi, là nhà phê bình Trung Quốc nổi tiếng nhất Hồng Kông. Ông là người sáng lập tập đoàn truyền thông Next Digital, công ty mẹ của Apple Daily, một tờ báo bị đóng cửa từ tháng 6 năm 2021 sau một cuộc đột kích của cảnh sát. Trong phiên xét xử ngày 10 tháng 12, ông bị kết án 5 năm 9 tháng tù với cáo buộc vi phạm hợp đồng thuê đất và che đậy hoạt động của một công ty tư nhân tại trụ sở tờ báo Apple Daily. Trước đó, ông Lai bị bắt giữ từ tháng 12 năm 2020 và nhận án tù 20 tháng vì tội tụ tập trái phép. Liên quan đến vụ việc, chính phủ các quốc gia phương Tây và Mỹ đều bày tỏ sự lo ngại về vấn đề nhân quyền trước những cáo buộc đối với ông Jimmy Lai. Thưa quý vị, tình trạng tuyết rơi dày đặc đang làm gián đoạn giao thông tại thủ đô nước Anh. Các sân bay ở London đông nghẹt hành khách khi lịch trình đa số các chuyến bay đều bị ảnh hưởng. Theo Reuters, nhiệt độ tại London hôm 11 tháng 12 hạ xuống mức thấp nhất trong năm nay, khiến tuyết rơi dày, làm gián đoạn việc đi lại ở các sân bay Gatwick và Stansted. Hình ảnh hôm 12 tháng 12 cho thấy hành khách tập trung đông nghẹt tại sân bay Stansted.
Trong khi đó, hệ thống tàu điện ngầm cũng bị đình chỉ hoặc chậm chế. Tương tự, nhiều tuyến đường cao tốc cũng rơi vào tình trạng tắc nghẽn do tuyết phủ. Văn phòng khí tượng Anh xác nhận nhiệt độ đêm 11 tháng 12 hạ xuống thấp nhất năm ở mức âm 15 độ C. Văn phòng khí tượng cũng cảnh báo một đợt không khí lạnh khác sẽ ảnh hưởng đến Scotland và khu vực Đông Bắc nước Anh từ nửa đêm ngày 13 tháng 12. Bên cạnh đó, Cơ quan Dự báo Thời tiết Anh đưa ra cảnh báo về tình trạng băng tuyết ở London và Đông Nam nước Anh. Các vùng khác của nước Anh và toàn bộ khu vực Bắc Ireland có thể xảy ra hiện tượng đóng băng và sương mù. Thưa quý vị, sau khi Trung Quốc nới lỏng các biện pháp hạn chế chống Covid-19, nhịp sống của người dân đang trở lại bình thường, hoạt động hàng không cũng dần khôi phục tại thủ đô Bắc Kinh. Hãng tin Reuters cho biết số chuyến bay tại 2 sân bay quốc tế của thủ đô Bắc Kinh gia tăng đáng kể sau khi Trung Quốc nới lỏng các biện pháp hạn chế chống dịch Covid-19. Theo dữ liệu trong ngày 9 tháng 12, số chuyến bay tại sân bay quốc tế thủ đô Bắc Kinh và sân bay quốc tế Đa Sinh Bắc Kinh tăng 63% so với giai đoạn trước. Trong khi đó, mức tăng 2 ngày cuối tuần còn cao hơn với tỷ lệ 100% trong ngày 10 tháng 12 và 169% trong ngày 11 tháng 12. Theo dự kiến, số chuyến bay hàng ngày tại 2 sân bay này sẽ đạt 70% số chuyến bay hàng ngày cùng kỳ năm 2019. Hiện tại, để ứng phó khi số lượng chuyến bay gia tăng và thời tiết mùa đông phức tạp, Ban Quản lý khu vực phía Bắc Trung Quốc thuộc Cục Hàng không Dân dụng CAAC đang thực hiện những biện pháp đa dạng để đảm bảo các chuyến bay được vận hành suôn sẻ. Trong khi đó, Cơ quan Quản lý Hàng không Đa Sinh yêu cầu tất cả các bộ phận cải thiện kế hoạch hoạt động trong mùa đông. Các đơn vị cũng phải tiến hành kiểm tra, vệ sinh và hiệu chỉnh thiết bị tại chỗ để đảm bảo các chuyến bay được diễn ra an toàn, thông suốt và hiệu quả. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình tin quốc tế ngày hôm nay. Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.